Trên thế giới có rất nhiều hồ độc đáo, có những hồ có diện tích rất lớn, có những hồ là hồ nước ngọt và cũng có nhiều hồ tuy nằm sâu trên đất liền nhưng lại là những hồ nước mặn. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn một hồ nước mặn vô cùng độc đáo mà mọi người cứ quen gọi là biển, đó chính là biển chết. Biển chết không phải là biển mà là một hồ nước mặn nằm trên vùng biên giới giữa bờ Tây Israel và Jordan, trên thung lũng Jordan. Biển chết là một trong những hồ mặn nhất thế giới. Nước biển chết mặn gấp khoảng 10 lần nước biển thông thường. Độ mặn quá cao khiến cho các loài động vật dưới nước không thể tồn tại được. Do hàm lượng muối cao, sức đẩy của nước cũng rất lớn. Tỷ trọng của nước cao hơn tỷ trọng của cơ thể, nên chúng ta có bị rớt xuống nước cũng không thể chìm được. Diện tích biển chết khoảng 810 km2, dài khoảng 76 km, chỗ rộng nhất khoảng 18 km và chỗ sâu nhất là khoảng 400 m. Bề mặt biển chết nằm ở khoảng 417,5 m dưới mực nước biển. Chính vì thế đây được xem như là cái rốn của địa cầu. Biển chết được hình thành khoảng 3 triệu năm trước. 3 triệu năm trước đây, thung lũng sông Jordan và biển chết liên tục bị nước biển Địa Trung Hải nhấn chìm. Trải qua các thời kỳ biến đổi khí hậu trong thời gian dài, khu vực này cũng có nhiều sự thay đổi về địa chất và địa hình. Khoảng 2 triệu năm trước, khu vực biển chết được nâng lên mạnh, trở thành một hồ dài và không còn thông với biển Địa Trung Hải nữa. Thời tiền sử, hồ có tên là hồ Gomorrah. Hồ Gomorrah từng là một hồ nước ngọt hay lợ. Khi khí hậu trở nên khô cằn hơn, hồ co lại và trở nên mặn hơn. Hồ lớn chứa nước mặn là tiền nhiệm của biển chết, có tên là hồ Lisan. Khoảng 23.000 đến 18.000 năm trước, một thời kỳ rất khô hạn, và mực nước của hồ Lisan tụt xuống còn thấp hơn cả mực nước biển chết ngày nay. Đã từng có thời gian mặt hồ nằm ở dưới 600 m so với mực nước biển. Lượng mưa ở khu vực biển chết hiện nay rất thấp, dưới 50 mm trên năm. Tuy nhiên, khu vực xung quanh vẫn có rừng chà là với nhiều loài chim sinh sống. Chỉ có một nhánh sông nhỏ chảy vào biển chết, đó là sông Jordan. Lượng nước sông Jordan không đủ lớn nên không đủ khả năng làm nhạt đi độ mặn của nước trong hồ. Lượng muối ở biển chết rất nhiều. Muối ở đây không như muối ăn bình thường. Muối ở đây rất đắng. Hàm lượng kali cao. Hồ là nguồn cung cấp kali lớn cho việc sản xuất phân bón. Theo một số liệu thống kê thăm dò, lượng muối biển chết khoảng 110 tỷ tấn, đủ cho 40 tỷ người sử dụng trong 2.000 năm. Một thuộc tính rất lạ của biển chết nữa đó là sự tiết ra nhựa đường. Ở các độ sâu khác nhau, biển chết liên tục phun ra các cục nhựa đường nhỏ. Sau những trận động đất, các tảng nhựa đường to như ngôi nhà có thể được tạo ra. Khu vực biển chết hiện nay đã trở thành một trung tâm nghiên cứu sức khỏe và điều trị lớn. Hàm lượng khoáng chất của nước trong hồ rất tốt cho sức khỏe. Nước biển chết có khoảng 21 khoáng chất như là magie, canxi, brom, kali, vân vân. 12 trong số các khoáng chất này không được tìm thấy trong các biển và đại dương khác. Một số khoáng chất có ảnh hưởng tới cảm giác thư giãn, bổ dưỡng da, trị các vấn đề về da như chàm, vảy nến, hắc lào, ghẻ lở và mụn nhọt. Tác động tích cực lên hoạt động của hệ tuần hoàn, làm giảm nhẹ bệnh thấp khớp cũng như các rối loạn về trao đổi chất. Ngoài tác dụng chữa bệnh, các khoáng chất và muối biển chết còn được dùng để làm túi thơm và mỹ phẩm. Israel nổi tiếng với các loại mỹ phẩm làm từ các loại khoáng chất và muối khai thác từ biển chết. Hiện nay, biển chết không ngừng co lại do sự bay hơi, và một kế hoạch bảo vệ biển chết đã được các quốc gia như là Jordan, Israel và Palestine thỏa thuận sẽ được thực hiện trong thời gian tới. Theo UNESCO, mực nước biển chết giảm khoảng 1,3 mét mỗi năm. Biển chết đã mất khoảng 1/3 diện tích bề mặt kể từ năm 1960, và một dự án dự kiến sẽ đưa nước mặn từ biển Địa Trung Hải vào biển chết để ổn định mực nước trong hồ trong thời gian tới.
Mình vừa mang đến vài thông tin về biển chết. Nếu bạn nào biết thêm điều gì lý thú về biển chết, có thể để lại comment ở phần bình luận để mọi người cùng biết nhé. Video của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và xin chào tạm biệt.